Xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại đây cùng với channel Làm Đẹp Khoa Học. Hôm nay thì mình sẽ chia sẻ những kiến thức cơ bản về da mà các bạn nên biết. Và cũng như mọi hôm thì mình muốn nhắc nhở các bạn rằng nếu như đây là lần đầu tiên ghé thăm channel của mình thì hãy subscribe kênh Làm Đẹp Khoa Học để các bạn có thể đón xem video mới vào 8 giờ mỗi tối. Và quay trở lại vấn đề thôi nào. Sở hữu một làn da khỏe khoắn, mịn màng là ao ước của rất là nhiều cô gái. Và nếu như đã thử nhiều dòng mỹ phẩm chăm sóc da mà không đạt được hiệu quả như là mong muốn thì đồng nghĩa với việc quy trình chăm sóc da của bạn không đúng cách, và bạn cần phải có kiến thức cơ bản về làn da để chăm sóc làn da hiệu quả hơn. Và đằng sau một làn da khỏe mạnh, căng bóng là một chu trình chăm sóc da khoa học. Và để có thể lên được một bản quy trình chăm sóc da hoàn hảo thì trước tiên bạn cần phải hiểu về làn da của mình như thế nào. Và video này thì sẽ cung cấp những kiến thức cơ bản về da và giúp bạn có những thông tin bổ ích. Từ 10 cho đến 30 ngày thì lớp sừng này sẽ sinh ra một lớp sừng già, còn gọi là tế bào chết, và lớp tế bào chết này thì sẽ dần bị đào thải. Tuy nhiên thì nếu như không có một sự tác động nào thì cần thời gian rất là lâu để có thể đào thải hết lớp tế bào chết, và lâu dần thì sẽ khiến cho làn da sần sùi và xỉn màu, và nghiêm trọng hơn thì lớp tế bào chết này sẽ làm thành hàng rào, làm ngăn cản làn da mới tiếp xúc với các loại kem dưỡng. Nên mới có một nguyên tắc, đó chính là nếu như không tẩy tế bào chết thì đừng dùng kem dưỡng. Chúng ta nên lấy đi lớp sừng già trên da, giúp đẩy nhanh quá trình tái tạo da, làm sạch lỗ chân lông, giảm các đốm nâu và giúp cho mỹ phẩm dưỡng da sẽ thẩm thấu được tốt hơn. Và lưu ý rằng không tẩy tế bào chết quá nhiều thì làn da sẽ mỏng và khô, rất dễ bị bắt nắng và gây nên sạm nám. Tế bào đáy là lớp đặc biệt, nó có khả năng sản sinh ra các lớp bên trên, và khi bị chày xước nhẹ lớp bên ngoài thì làn da không để lại sẹo. Và nằm xen kẽ với tế bào đáy là tế bào sắc tố sản sinh ra các hạt sắc tố melanin, quyết định màu da của mỗi người. Còn lớp bì gồm sợi keo, elastin, sợi lưới và sợi đàn hồi tức là collagen. Thì những bó sợi này sẽ liên kết chặt chẽ với nhau, tạo nên sự săn chắc cho làn da. Và sự liên kết này sẽ giảm dần theo thời gian. Thì lớp da ở phía trong cùng là nơi tạo ra năng lượng của cơ thể, đồng thời hoạt động như là một tấm đệm và cách nhiệt cho cơ thể. Loại da của mỗi người thì do hoạt động của tuyến tiết ra chất nhờn tức là bì chi tuyến, và nếu như hoạt động mạnh thì da nhờn, hoạt động yếu thì da sẽ khô, và hoạt động điều hòa thì làn da sẽ bình thường. Và nếu như hoạt động mạnh ở trán, mũi, cằm và yếu ở má thì là da hỗn hợp. Làn da bình thường thì làn da sẽ có màu sắc tươi sáng, da mịn màng, tươi mát, lỗ chân lông nhỏ. Và da khô thì da sẽ không mịn màng, không nhìn thấy rõ được lỗ chân lông và có thể bong vẩy. Và da khô thì thường dễ bị tác động khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài. Còn da nhờn thì màu sắc sẽ không đều, làn da tối màu và da thường bóng nhầy, lỗ chân lông to. Còn đối với da hỗn hợp thì lỗ chân lông ở mũi sẽ to, nhờn ở trán, mũi, cằm và khô ở hai bên má. Da bình thường là loại da mà dễ chiều lòng nhất. Bạn không cần mất quá nhiều thời gian để lựa chọn mỹ phẩm chăm sóc da phù hợp. Tuy nhiên thì chúng ta nên lựa chọn các dòng mỹ phẩm có nguồn gốc, uy tín và tránh dùng các sản phẩm trắng nhanh. Và sữa rửa mặt thì nên có độ pH từ 5 cho đến 7. Còn da khô thì thường không gặp các vấn đề về mụn, tuy nhiên thì thường là lão hóa sớm hơn so với các loại da còn lại. Vậy nên lựa chọn các dòng mỹ phẩm thiên về dưỡng da, và đặc biệt là sử dụng kem dưỡng ẩm ngay từ khi 20 tuổi và kem chống lão hóa từ khi bước qua tuổi 25. Và chúng ta nên hạn chế sử dụng sữa rửa mặt có tính tẩy mạnh. Đặc biệt cần phải chống nắng hàng ngày và nên chọn các loại kem chống nắng có thành phần dưỡng ẩm. Và còn da nhờn thì là da dễ bị mụn nhất, và 70% người Việt Nam thì sở hữu làn da này. Và với làn da nhờn thì nên lựa chọn các dòng mỹ phẩm cấp nước, ít dầu hoặc là không chứa dầu. Và thường xuyên chúng ta phải làm sạch da bằng tẩy tế bào chết, sữa rửa mặt, tẩy trang. Và da nhờn nhưng không có nghĩa là không cần dùng kem cấp ẩm. Chúng ta lựa chọn các dòng cấp ẩm như là hyaluronic acid serum hoặc là lông tông để tránh bít tắc lỗ chân lông. Và đặc biệt không sử dụng giấy thấm dầu, vì càng làm tình trạng tiết dầu sẽ trở nên trầm trọng hơn. Và thay vào đó thì chúng ta nên sử dụng xịt khoáng toner để có thể kiềm dầu hiệu quả. Còn mỹ phẩm bảo vệ da thì chúng ta nên sử dụng kem chống nắng khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài vào khoảng thời gian từ 8 giờ cho đến 4 giờ chiều. Chúng ta nên thoa kem trước 15 cho đến 20 phút và sử dụng kem ngay cả những ngày trời không có nắng, và sử dụng kem chống nắng khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài, và sử dụng kem ở độ tuổi 25 trở lên. Và
Chỉ số SPF sẽ nói lên thời gian bảo vệ da và khi tiếp xúc với môi trường bên ngoài và bảo vệ da ở mức tương đối. Và cách tính bảo vệ da thì chúng ta sẽ lấy độ pH nhân với 10/60 thì bằng thời gian, ví dụ như là SPF 30 thì thời gian bảo vệ da là 30 x 10/60 tức là bằng 5 giờ. UVA thì xuyên qua được lớp kính các loại vải, xuyên qua lớp bì có thể phá hủy collagen và elastin, làm cho da bị mất nước, gây nên sạm nám da. Còn tia UVB thì không xuyên qua được kính nhưng phản xạ qua kính và mặt nước và xuyên qua lớp sừng và tế bào đáy, làm cho làn da sẽ bị bỏng nắng, đen và ung thư da. Và còn tia UVC thì có khả năng gây ung thư da cao nhất, nhưng tia này thì bị tầng ozone hấp thu và phản xạ ngược lại. Tuy nhiên thì có những nơi mà tầng ozone bị mỏng và khả năng gây ung thư da rất là cao. Dưỡng da cũng phải tùy theo độ tuổi. Ví dụ như là từ 20 cho đến 25 tuổi thì chúng ta sử dụng kem dưỡng da, giữ ẩm và không sử dụng kem trắng da. Từ 25 cho đến 30 tuổi thì sử dụng kem dưỡng da chống nhăn 1 đến 2 lần trên một tuần. Và từ 30 cho đến 35 tuổi thì dưỡng da chống nhăn 1 tuần 3 lần. Từ 35 cho đến 40 tuổi thì chúng ta dưỡng da, chống nhăn, chống lão hóa 1 tuần 3 lần. Và từ 40 tuổi trở lên thì chúng ta thực hiện quy trình chăm sóc da căn bản mỗi ngày. Và mỹ phẩm vệ sinh da giúp làm sạch, cân bằng độ ẩm trên làn da. Mỹ phẩm vệ sinh da thì có chất tẩy nên là không để quá 3 phút trên làn da và không dùng để massage. Một số yếu tố ảnh hưởng đến làn da. Các yếu tố bên ngoài thì chiếm 80%, không bảo vệ da khi tiếp xúc với ánh nắng mặt trời, môi trường ô nhiễm, thời tiết khí hậu này, vệ sinh da quá kém và sử dụng mỹ phẩm bừa bãi. Ngoài ra thì còn có yếu tố ảnh hưởng từ bên trong, tức là do quá trình lão hóa tự nhiên của tuổi tác, rối loạn nội tiết hoặc là tâm sinh lý không ổn định và tình trạng sức khỏe. Và bí quyết để có một làn da khỏe như thế nào? Chúng ta nên sử dụng kem chống nắng để bảo vệ làn da từ 8 giờ sáng cho đến 4 giờ chiều. Ngoài ra thì chúng ta sẽ chăm sóc làn da theo độ tuổi, sử dụng các loại mỹ phẩm từ độ tuổi từ 24 trở lên, và mỹ phẩm có tác dụng tốt nhất khi sử dụng đúng cách và phù hợp với làn da. Và ngoài ra thì chúng ta sẽ uống thuốc hỗ trợ từ bên trong bắt đầu ở độ tuổi 30. Chế độ ăn uống thì nữ giới thì ở thể trạng bình thường thì chúng ta một ngày cần từ 1.000 cho đến 2.500 calo, và nếu như ốm thì tăng thêm, mập thì giảm xuống. Và ngoài ra thì chúng ta còn phải bổ sung thêm các chất như sau, ví dụ như là đạm, chất khoáng, sinh tố và chất béo. Và cách tốt nhất để đưa dinh dưỡng vào trong cơ thể là qua đường ăn uống và hạn chế uống thuốc và trích thuốc. Và nghỉ ngơi thì chúng ta phải đảm bảo từ 6 cho đến 8 tiếng trong giấc ngủ đêm và buổi trưa 10 đến 30 phút. Và ngoài ra thì kết hợp chế độ nghỉ ngơi thì chúng ta thể dục vận động thích hợp và không cáu giận. Và ngoài ra thì chúng ta nên massage mặt thì sẽ có tác dụng làm tinh thần sẽ thư giãn, mạch máu tuần hoàn sẽ nhanh hơn, lỗ chân lông thông thoáng và đẩy nhanh quá trình tái tạo da, cân bằng độ ẩm trên làn da, tăng khả năng hấp thu các sản phẩm dưỡng da và trẻ hóa làn da. Ngoài ra thì chúng ta sẽ bổ sung dưỡng chất cho da, góp phần điều trị các loại da có bệnh, giúp làn da khỏe mạnh, mịn màng và hạn chế sự lão hóa của làn da. Và những điều lưu ý khi chúng ta đắp mặt nạ để dưỡng da: hãy để đầu óc thảnh thơi, thư giãn và xem như là tĩnh tâm. Và đối với làn da nhờn thì nên xông mặt khoảng 15 phút, giúp cho lỗ chân lông sẽ được nở rộng và lấy đi chất bẩn, và đồng thời sẽ giúp da hấp thụ các chất dinh dưỡng một cách dễ dàng. Và muốn có một làn da đẹp thì các bạn cần phải nuôi dưỡng da khỏe từ bên trong ra bên ngoài, và cũng như là các cơ quan khác trên cơ thể thì làn da khỏe sẽ đẹp. Và khi bạn có một chế độ ăn uống, ngủ nghỉ hợp lý kết hợp với các bước chăm sóc da mỗi ngày. Và vừa rồi thì mình vừa chia sẻ các bạn các kiến thức cơ bản về làn da và những điều cần lưu ý. Chúc các bạn có một làn da khỏe đẹp như mình mong muốn. Và tới đây thì mình sẽ ra một chuỗi series các kiến thức cần biết về làn da. Hãy subscribe kênh để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Nếu như thấy video này hữu ích thì hãy tặng mình một like để có thể khích lệ tinh thần nhé. Và còn các sản phẩm review thì mình sẽ để ở phần mô tả. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn vào 8 giờ mỗi tối.